Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mới gia đình yêu thiên liêng, nhạc xin thành mãi trong tim. Quyền Linh Đồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Hôm nay ba gia đình sẽ vượt qua những thử thách của chương trình và mong rằng các bạn sẽ ủng hộ ba gia đình để chúng ta có thêm nhiều động lực nữa để vươn lên trong cuộc sống. Còn bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ chào đón hai nghệ sĩ tham gia ngày hôm nay để cùng với ba gia đình vượt khó. Đó chính là diễn viên Đào Vân Anh và Xuân Phúc. Rồi, chào em. Rồi, chào Phúc. Nghệ An hân hạnh chào đón hai bạn đến với huyện Nghi Lộc ngày hôm nay. Vân Anh đến với Nghệ An nhiều lần chưa? Dạ, đây là lần đầu tiên Vân Anh được đặt chân đến Nghệ An. Thấy không khí như thế nào? Bây giờ đang là mùa hè thì Nghệ An cũng khá là nóng. Vân Anh cũng là diễn viên mà đi quay phim rất là nhiều, cho nên Vân Anh cũng không sợ nắng lắm đâu. Cái vấn đề hôm nay là Vân Anh muốn đem hết cái tinh thần và sức khỏe của mình để cùng chia sẻ với tất cả các gia đình khó khăn trong ngày hôm nay. Và cái niềm hạnh phúc nhất của Vân Anh đó là hôm nay lần đầu tiên được đặt chân đến Nghệ An, nhưng lại là một chương trình vô cùng ý nghĩa. Và Vân Anh xin gửi lời chào trân trọng nhất đến tất cả bà con Nghệ An. Còn diễn viên Xuân Phúc, bạn cảm nhận thế nào về vùng đất Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An? Xuân Phúc xin kính chào toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Mái ấm gia đình Việt. Ngày hôm nay thì Phúc rất là vui mình được đứng đây cùng với những anh chị em đồng nghiệp của mình, và quan trọng là mình sẽ tham gia chia sẻ. Mình được góp một chút cái sức nhỏ bé thôi, nhưng mà rất hy vọng là em sẽ đem được rất những cái phần thưởng về cho những hoàn cảnh gia đình khó khăn và giúp cho mọi người sẽ vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn của cuộc sống hiện tại. Thưa quý vị, ngày hôm nay Nghi Lộc, Nghệ An đón chúng tôi bằng một cái nắng chói chang. Có khi thời tiết lên hơn 40 độ. Nhưng với cái tinh thần và sự nỗ lực của các gia đình, đó là những động lực để chúng tôi có thể bước tiếp cái con đường hoàn thành cái sứ mệnh của mình là đem đến niềm vui hạnh phúc cho những mảnh đời bất hạnh. Ngày hôm nay cũng thế, chúng ta sẽ cùng các nghệ sĩ để cùng đồng hành với ba gia đình. Hoàn cảnh gia đình ra sao, họ làm nghề gì và tình cảnh thế nào. Xin mời quý vị hướng về màn hình đến với gia đình đầu tiên. Dạ, con tên là Đinh Thị Lương ạ. Năm nay con 15 tuổi, con học trường Trung học cơ sở Bá Ngọc. Dạ, con đang sống với mẹ và chị và mấy đứa em ạ. Ba mất cách đây cũng gần được 2 năm rồi, tại vì ba bị xuất huyết dạ dày. Lúc anh mất thì anh bệnh ở nhà thì đưa đi viện xong 2 ngày là anh mất. Cái cuộc sống không có bố cũng khó khăn hơn. Kiểu mẹ vừa làm mẹ vừa làm bố, với lại kiểu mẹ một mình làm, chỉ đi làm kiếm tiền, một người làm chị em ăn học. Mẹ khóc nhiều, mẹ khóc nhiều. Kiểu mẹ vừa không đủ sức, với lại kiểu cũng như bố. Tin là ba mất thì bọn con rất là bất ngờ, tại vì lúc buổi tối đó là bố mẹ gọi điện về là mai là được xuất viện. Xong là kiểu ba di chuyển á, xong là món vợ. Kỷ niệm con nhớ nhất với bố là mọi bữa bố chở con đi chợ và bố mua cho con một bộ quần áo. Thì như nhà tôi thì nhà thì cũng có, đất cũng không. Ở đây nước thì ở đây thì ở độ đây, còn khi trời mưa trời gió thì nhà sụp, nhà nứt hết rồi. Cũng sợ mà ở đây xô nước tôi vô tận cái chỗ cửa sổ đó. Ba mẹ con thì ở chú với bà ngoại, còn ba bé đầu thì ở trong bà nội.
Và có một điều ước thì con ước có một ngôi nhà mới và mấy chị em con được đi học đầy đủ. Lúc mà mưa lũ lụt thì gia đình con không có chỗ ngủ, nhà con không có nhà vệ sinh. Khi mà đi vệ sinh thì đi nhờ nhà hàng xóm. Kinh tế mà khó khăn thì kiểu con cũng một buổi đi học, một buổi đi làm, đi phục vụ con ăn cho họ. Thì buổi sáng con đi học 5 tiết, xong rồi buổi trưa về, buổi chiều đi học từ 2:15 đến 4:30. Và 5 giờ con lên quán làm đến 10 giờ hoặc là 10:30 ạ. Thì các con cũng nói là đông con thì con nghỉ học, nhưng mà nói là thì nghỉ học thì chưa đủ tuổi đi làm thì cố gắng nhà học cho hết rồi đi làm. Có nhiều bữa cuối tháng không chưa có lương cũng thiếu tiền. Các con là ăn trứng với ăn rau, người thân vì các bé các con của người khác có ăn đầy đủ mà các con của mình không đủ ăn, thiếu ăn. Là muốn cho các con học giỏi, ngoan là được. Dạ, con có ước mơ là sau này làm giáo viên ạ. Tại vì con muốn giảng dạy cho các em học sinh và mấy đứa em của con ạ. Con muốn nói với ba với mẹ là con yêu ba mẹ. Con hứa là sau này con sẽ cố gắng học tập thật tốt, vâng lời mẹ và chị ạ. Chào đón gia đình chị đến với Mâm gia đình Việt nha. Tôi thấy ngồi trong mâm cơm mình rất là đông. Chị là có mấy cháu? Dạ, 5 ạ. 5 cháu hả? Dạ. 2 gái đây, rồi còn 2 gái ở nhà nữa. 2 gái ở nhà nữa. Trời ơi, 5 chị em như vậy. Bây giờ chỉ có một mình chị làm việc thôi. Chị ơi, một tháng chị mình làm được khoảng bao nhiêu tiền lương vậy chị? Hơn 4 triệu hoặc 4,5 triệu. Cứ 4 triệu, 4,5 triệu thôi. Vậy thì làm sao có thể nuôi 6 người trong một gia đình hả chị? Hồi nãy chú nghe một cái câu ở trong clip vừa rồi đó, là gia đình mình không có nhà vệ sinh luôn á hả? Phải đi nhà vệ sinh hàng xóm hả? Dạ. Trời đất ơi, trong cái thời buổi này đó mà mọi người thấy không, ngay cái nhà vệ sinh cũng không thể có được nữa. Bởi vì cơm áo gạo tiền cho 5 người con như vậy. Đặt trường hợp như Vân Anh thì em sẽ giải quyết cái câu chuyện này như thế nào? Thực sự là nghe cái câu chuyện của chị ở trên cái clip á, và bây giờ gặp chị ở ngoài đời cùng với các bé, mình là cái người nghe thôi mà mình cũng xúc động. Nói chi là mình là cái người mà nằm trong chính cái hoàn cảnh đó. Ở trong cái hoàn cảnh của chị thì Vân Anh nghĩ rằng là không biết giải quyết bằng cách nào là có thật. Chị cứ nghĩ rằng là thôi cứ cố gắng hết sức mình, cố gắng làm để mỗi ngày có được cái miếng ăn để cho các con và cùng một gia đình luôn bên nhau và được vượt qua những ngày gian khó, là cứ thế mà hy vọng trong cái tương lai thôi, chứ thực sự là không biết bám víu vào đâu. Phúc thì cảm nhận cái khó khăn của gia đình của chị như thế nào? Trước đây khi mà mình chưa lập gia đình thì mình nghĩ đơn giản thôi. Nhiều khi là mình cũng không quan tâm đến ba mẹ mình nhiều. Mình chỉ nghĩ là mình cuốn theo dòng xoáy của công việc, mình cuốn theo bạn bè. Đôi lúc là mình bỏ quên đi cái chuyện quan tâm đến ba mẹ của mình. Và khi mà em coi được em mới cảm nhận được nhiều hơn cái tình cảm của ba mẹ dành cho con cái. Và đặc biệt là khi mà người mẹ phải một mình giống như chị ở đây và phải nuôi con một lúc 5 đứa con như vậy thì đúng là một cái sự áp lực khủng khiếp. Không biết phải nói sao. Một cái bài toán không có đáp án cả. Lương ơi, Dạ. con mơ ước điều gì cho gia đình của mình nè? Con mơ ước là gia đình con có một ngôi nhà mới ạ. Thật ra tôi đang đứng trước một cái hoàn cảnh gọi là bất lực hoàn toàn luôn. Cuộc sống này không nghĩ nó lại tận cùng đến như vậy quý vị. Một cái điều mà nhỏ nhất mà tất cả chúng ta đều có, đó là nhà vệ sinh. Nhưng gia đình chị lại không có cái nhà vệ sinh. Năm nay là năm 2023 chứ không phải năm 1800 mấy nữa quý vị. Nó khốn khó đến như vậy đó. Mỗi lần mình đi vệ sinh đi gần không con Lương? Cũng gần ạ. Mình đi qua nhà hàng xóm hả? Rồi đi riết người ta có phiền, người ta có nói gì không con? Thì có mấy bữa đi với có mấy bữa nhìn ạ. Rồi những lúc nửa đêm nửa hôm. Đúng rồi. Như thế nào ta? Mình nhìn ạ. Nhìn luôn hả?
Trời đất ơi. Bây giờ thế này nè, đầu tiên á là chú Quyền Linh sẽ tặng cho gia đình con một cái nhà vệ sinh. Tôi nghĩ rằng là ngày hôm nay Lương và gia đình hãy cố gắng nỗ lực hơn nữa để cố gắng chiến thắng, để chúng ta có một số vốn để sửa lại cái ngôi nhà nha. Chúc mừng gia đình con đến với Mái Ấm Gia Đình Việt nha. Mong rằng mọi điều tốt đẹp với gia đình chúng ta. Thưa quý vị, và gia đình đầu tiên quý vị đã xem rồi. Bây giờ chúng ta đến với gia đình thứ hai, xem họ khó khăn thế nào. Mời quý vị. Mái ấm gia đình. Con tên là Thái Bảo Bằng, con đang học lớp 10A4 trường Trung học phổ thông Hương Khê. Hiện tại con đang sống với mẹ và em trai. Em trai con năm nay 4 tuổi, đang học trường mẫu giáo. Điều của con là bố được khỏe mạnh để cùng con với mẹ và em đi chơi, nhưng mà cuối cùng nó đã không thể trở thành hiện thực. Chồng tôi mất vì đột quỵ năm 2022. Thì bố tôi và 5 người anh của tôi cũng đã mất vì di chứng của chất độc da cam. Chồng tôi thì bị liệt 1/2 người, mất khả năng lao động. Anh chỉ có ở nhà thì cũng đang là chỉ tự lo được vệ sinh cho bản thân thôi. Còn nữa là quanh năm suốt tháng thì thuốc điều trị hàng ngày. Cái ngày cuối cùng để chồng tôi mất là chúng tôi cũng không biết. Tầm 2 giờ thì con tôi dậy thì vào để xem bố thế nào thì là không thấy nữa, thì gọi mẹ thì lúc đó là mới biết là chồng tôi mất. Thì thực sự thì từ khi mà chồng tôi mất đến giờ thì chúng là ba mẹ con cũng lâm vào rất khổ. Cả cái khoản nợ thì là họ cũng thấy chồng mất rồi thì họ cũng đến họ đòi. Con tôi lên lớp 10 đấy là cũng nhờ bác hội trưởng hội phụ huynh của lớp là kêu gọi rồi thì bác bỏ tiền ra tài trợ thì con tôi mới đi học được, chứ nếu mà không là có lẽ là cũng là cháu Bằng nó cũng có lẽ là dừng lại ở lớp 9. Thật sự là không đủ khả năng để con đi học. Gia đình của chị Phan Thị Trung là mẹ của cháu Bằng đây, mà chồng người mất sớm cho nên là hoàn cảnh của chị hiện nay rất là khó khăn, đặc biệt là nuôi 2 con nhỏ thì cũng rất là mong được cấp ủy chính quyền và các cái nhà tài trợ thường xuyên quan tâm động viên đối với gia đình của chị để chị có cơ hội để nuôi 2 cháu chăm ngoan học giỏi và trưởng thành, sau đó đỡ đần cho mẹ. Điều mất mát nhất khi mà bố ra đi đó là gia đình con mất đi một người trụ cột. Có một lần con đi học về, con nhìn thấy mẹ ngồi một mình ngoài hiên, ngồi ôm em và mẹ khóc. Mẹ gọi tên bố và mẹ khóc nức nở. Con đứng ngoài ngõ nhìn vào, con cảm thấy rất đau lòng. Những khi mà con gặp thấy bạn bè của mình được đi cùng bên bố, được bố chăm sóc, được bố an ủi, con cảm thấy rất là tủi thân. Cha của bé Bằng mất thì nó rất là buồn. Nó không khóc nổi, nó ngồi bất thân luôn, nó rất buồn, nó không khóc được. Sau này xong đưa tang bố nó về xong, lúc đó nó mới ngồi nó khóc. Bản thân tôi thì cũng đang là bệnh tật, vì cái bệnh xương khớp là của tôi, cái bệnh phong địa điểm thì nói thật khi trải gió trở trời nó rất là đau. Nhưng mà cũng mong là có cái sức khỏe, rồi là để là cố gắng, rồi là làm lùng để là lo cho 2 con. Con thật sự, con rất sợ vì một ngày nào đó có thể mẹ sẽ rời bỏ con như bố đã từng. Vì lúc đó con sẽ không còn ai ở cạnh nữa, con sẽ rất đau đớn. Bố dạy cho con điều mà con thấy nhớ nhất đó là mặc dù mình nghèo khó nhưng mà mình không bao giờ được gục ngã. Câu nói đó là tiếp cho con rất nhiều sức mạnh để con tiếp tục học tập và cố gắng nhiều hơn trong cuộc sống. Ước mơ của con là sau này có thể được học vào ngành lực lượng vũ trang nhân dân để con có thể có được một mức lương ổn định để có thể trang trải cuộc sống cho mẹ và em. Nhìn thấy mẹ phải gánh vác mọi công việc, phải gánh vác mọi trách nhiệm trong gia đình. Kể từ khi bố mất, con cảm thấy rất thương mẹ và con muốn cố gắng hết mình để có thể trưởng thành hơn và thay bố gánh vác trọng trách trở thành một người trụ cột trong gia đình, chăm sóc và che chở cho mẹ và em. Chào chị, chào con. Mái Ấm Gia Đình chào đón gia đình chị. Khi mà chú nghe con nói là mình nghèo khó nhưng mà mình sẽ nỗ lực để vượt qua con hả? Dạ. Đó là một câu nói làm mọi người sẽ ấm lòng đó. Con tuy là nhỏ tuổi nhưng con suy nghĩ rất là sâu. Chú hy vọng rằng con cũng sẽ là một cái trụ cột của gia đình, thay thế ba con để lo cho mẹ với lại em sau này. Chị đi làm công việc gì? Thì ở nhà thì mẹ con thì làm nông,
Đơn thì có những lúc thì cũng phải là đi làm thuê ở ngoài để kiếm tiền. Thì cũng vì là sức khỏe cho nên là cũng không làm được việc nặng để là có cái cống cao hơn. Vậy thì hàng tháng như vậy tiền có đủ chi tiêu cho ba mẹ con không? Hàng tháng thì ngoài tiền chi tiêu cho ba mẹ con rồi, tiền thuốc rồi thì đang còn là trả tiền lãi ngân hàng, thì cũng có tháng đủ tháng không, mà hầu như là tháng không là rất là nhiều. Rồi mình đang suy nghĩ về một tương lai gia đình mình như thế nào chị? Bố băng cũng mới mất nữa là cũng rất là khó khăn, cũng đã có ý định là cho cháu nghỉ học dừng lại ở cuối cấp 2, nhưng mà thì cũng được sự động viên của mọi người cũng như là ở các thầy cô ở trường cấp 3, cho nên cũng có cái tài trợ của bác chi hội trưởng của phụ huynh của lớp á, cho nên là bằng là hiện tại thì đang học hết lớp 10. Chứ con thì chương trình để lớp 11 thì thật sự là mẹ cũng chưa biết nhìn vào đâu để cho con đi học. Con có sợ mẹ cho con nghỉ học không? Dạ con có. Chú cũng sợ là con sẽ nghỉ học, bởi vì nghỉ học á thì đồng thời các cánh cửa của tương lai nó sẽ dần dần khép lại đó con. Thành ra nói gì nói, chị cũng phải cố gắng cho con nó học phải thành tài thì mới thay đổi được số phận, thay đổi được cái khó khăn của gia đình mình chị. Bây giờ chị thì như vậy rồi, con thì còn quá nhỏ, bây giờ chỉ còn một mình con thôi đó. Lại một hoàn cảnh khó khăn nữa. Em cũng cảm thấy rất là xúc động và cũng không kìm được cái nước mắt của mình. Em có một cậu con trai cũng bằng bé thứ hai của chị, và em cũng cảm thấy rất là đồng cảm khi mà chị cũng phải một mình nuôi hai cháu. Và em cũng rất là trân trọng và cậu cả của chị, vì em bé là một người rất là nỗ lực. Em thấy được trong cái ánh mắt cũng như là cái sự quyết tâm của em, và em cũng rất mong là chị sẽ cố gắng vượt qua khó khăn và giúp cho bé được đi học đầy đủ. Và chú cũng rất mong con sẽ đồng hành cùng với mẹ, và con sẽ là cái người lo cho mẹ và lo cho em của con. Dạ, con cảm ơn chú. Thật ra thì Vân Anh cũng có những giai đoạn khó khăn để mưu sinh tất bật lo cho con của mình. Em cảm nhận thế nào với hoàn cảnh của chị? Thiệt ra không phải là những giai đoạn lâu anh Linh, mà cho đến hiện tại thì cũng vẫn vậy thôi. Vân Anh cũng có hai bé trai và hai bé cũng đang còn rất nhỏ, học tiểu học. Cho nên là ngoài cái việc mà mình phải buôn ba để lo cho con có cái ăn và lo cho con được đến trường như con người ta, thì là mình còn phải dạy con, chăm con nhiều thứ lắm. Bởi vậy cho nên hồi nãy khi mà coi đoạn clip cô rất là thích cái câu nói của con là cho dù hoàn cảnh như thế nào đi nữa mình cũng không được phép gục ngã. Con hãy ghi nhớ mãi cái câu nói ngày hôm nay con nói. Và con không bao giờ được phép gục ngã, con không bao giờ được phép nghỉ học. Cho dù là có hoàn cảnh có khó khăn đến mấy chăng nữa, mình phải quyết tâm, mình phải học thì mới thực hiện được những cái ước mơ cho bản thân mình, cũng như là cái ước mơ trở thành trụ cột của gia đình và là chỗ dựa tinh thần cũng như là cuộc sống của mẹ và em nha con. Thật ra thì chị cũng khó đó, sức khỏe của chị cũng không có, rồi cái công việc cũng không ổn định, lúc nào lúc mưa lúc nắng, lúc được mùa lúc hết mùa. Vậy thì cái tương lai của hai con chị cũng gặp rất nhiều khó khăn. Bây giờ thực ra mình cũng chưa biết như thế nào cả, bởi vì vốn liếng chị cũng không có làm được cái gì hết trơn á. Thành ra là chị phải nghĩ đến là chị phải có một cái công việc gì ổn định. Bây giờ Linh nghĩ rằng thí dụ bây giờ chị có một số tiền đi, rồi chị sẽ phát triển kinh tế bằng cách gì? Nếu mà có được một số vốn á, thì mình cũng sẽ tùy vào cái sức lực và cái khả năng của mình để làm. Thì hiện tại thì mình cũng đang làm ruộng và là đang có cái nghề đó là chăn nuôi thêm tăm lá sắn, nhưng mà cũng vì là cái nguồn vốn không có cho nên là cũng là lúc thì làm được lúc thì không. Chăn nuôi con tăm lá sắn. Con tằm á hả? Dạ. Cái đó được không chị? Cái đó thì cũng rất là vất vả, nhưng mà cũng nó phù hợp với cái sức lao động của mình. Cái đó vốn là khoảng bao nhiêu? Dư vốn ban đầu mà để sản xuất, để làm cho đúng thì cũng phải trên 10 triệu đồng. Lúc đó là mình mới có đầy đủ cơ sở để mình làm được. Khoảng 10 triệu đồng vốn. Rồi, Linh nghĩ rằng ngày hôm nay chị sẽ có cái số vốn đó để chúng ta bắt đầu làm cái công việc phát triển kinh tế, có thể hơn nữa.
tùy vào cái sự nỗ lực của mình nhá. Mà Linh đảm bảo chị rằng là chị sẽ có hơn cái số tiền đó để làm số 4 ban đầu, được chưa? Vậy thì mình hãy cố gắng lên, tự tin chút xíu chị nha. Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh gia đình thứ hai. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình thứ ba. Con tên là Nguyễn Thị Thảo, năm nay con 14 tuổi, học sinh lớp 8A trường Trung học cơ sở Mỹ Thành. Con đang sống với mẹ và em, năm nay em con 11 tuổi. Chồng tôi mất lâu lắm, khi nào bé lớn 14 tuổi, bé nhỏ 2 tuổi. Một mình tôi là cho 2 đứa. Khi ba mất thì mẹ lắm lòng vất vả, rồi con khi thấy mẹ vất vả, lòng con cảm thấy là thật cho mẹ, vì mình còn nhỏ chứ mà là chi cho mẹ cả. Công việc chính là làm ruộng ra ngoài, thời gian rảnh rồi đi làm thuê, ai thuê việc gì làm việc đó. Sức khỏe của tôi thì cũng tốt, bệnh vì bệnh ung thư vú từ tháng 4 năm 2022 hình như. Ngày đau 2 bên nên là đi khám, đấy không có tiền ở lại điều trị bệnh viện, vay uống thuốc bắc hơn năm rồi. Các bé nhà cũng giúp đỡ cho mẹ được nhiều việc. Rồi nấu cơm cho lợn ăn, nên là cắt cỏ cho bò đi, giặt giũ, nấu ăn hàng ngày. Các bé học tập thì cũng được. Khi mà từ lớp 1 cho đến lớp 9, như lên lớp 9 khi mà không được học thính giỏi xuất sắc cả. Bởi vì mình gia đình hoàn cảnh mà 2 con học hành thì tôi cũng tự hào. Khi con thấy mẹ bệnh mà mẹ không bệnh, con cảm thấy rất buồn vì nhà mình nghèo, không có tiền chữa bệnh cho mẹ. Mong ước của con đến hiện tại có muốn trở thành một sinh viên, thì sau này dạy học, kiếm nhiều tiền để nuôi cho mẹ và em. Bây giờ căn nhà của tôi bây giờ là dột nát hết. Trời mưa nước chảy khắp nơi, nhiều khi ngủ quấy nữa mưa ướt hết nữa. Tôi thì cố gắng sống này mà cho 2 con là có cái chỗ dựa. Con ước mơ của con thì đi đại học, mà mẹ thì lỡ là không biết cái sức khỏe mẹ là răng. Con nói mà con trước giờ chứ nói mẹ là con yêu mẹ, cứ nghe con chưa xem nói. Con cứ làm học hành nhưng mẹ cứ đồng hành, luôn là đồng hành với sát cánh bên 2 con. Rồi 2 con cứ cố gắng, mẹ khổ mãi mẹ không chịu được. Chị ơi, chị bệnh như vậy thì chị làm công việc gì để có tiền để lo cho gia đình hả chị? Làm ruộng ngoài thời gian rảnh, ai thuê gì thì đi làm việc đó. Chị bệnh như vậy thì thuê cái sức khỏe đâu chị làm thuê nữa. Em cứ phải cố gắng. Cố gắng. Một ngày chị làm thuê được bao nhiêu? Một ngày được 250.000. 250.000. Làm ngày có ngày không. Rồi gia đình bên ngoại bên nội có ai giúp đỡ hỗ trợ gì không? Nội không ạ. Nội tức là khi anh em mất như nội không cho ở bên nội. Mẹ con đi bên ngoài. Rồi bây giờ chị ở đâu? Ở nhà ông bà ngoại. Ở chung với bà ngoại hả? Ông bà ngoại mất lâu rồi. Mất lâu rồi. Hiền ơi, mỗi lần con thấy mẹ khóc như vậy thì con nói gì với mẹ của mình nè? Dạ, con nói là mẹ đừng khóc nữa, thì sau này chúng ta sẽ ổn thôi. Con có hay tâm sự với mẹ không Thảo? Có. Con nói mẹ là
Mẹ đừng có lớn làm cho con quán quá, nhưng con lớn rồi. Con có thấy bao giờ mẹ nhịn ăn để nhường cho tụi con ăn chưa? Nhiều lần rồi. Ây da. Hồi nãy Vân Anh nghe chị chia sẻ một câu mà Vân Anh thật sự rất là xúc động, bởi vì chính cái câu đó là Vân Anh cũng thường tự nói với lòng mình, cũng đã từng chia sẻ với các con. Đó là các con cứ cố gắng lên, khổ bao nhiêu á mẹ sẽ chịu đựng được hết, chỉ cần là các con được bình an. Hôm nay đến với chương trình đó anh Linh, Vân Anh thấy một cái điều rất là đặc biệt, tức là ba gia đình chúng ta đều là ba người phụ nữ trụ cột của gia đình. Vân Anh rất nể các chị phụ nữ trụ cột gia đình của chúng ta. Cho dù cái hoàn cảnh đang rất khó khăn, thực sự rất khó khăn luôn, nhưng mà các chị vẫn mạnh mẽ cho đến ngày hôm nay và vẫn vì các con để mà sống tiếp. Cảm ơn các chị rất là nhiều đã cho Vân Anh thêm động lực. Và hôm nay đến đây Vân Anh sẽ quyết tâm là bằng với cái tinh thần rất lớn của mình và sức khỏe nhỏ bé của mình để làm sao hỗ trợ được cho các gia đình của mình có được những cái chiến thắng tốt nhất. Với Phúc, đây có lẽ là một cái chương trình mà cho Phúc nhiều cái cảm xúc nhất. Ngoài cái việc mà Phúc đi đóng phim ra thì có lẽ đây là một cái chương trình mà khiến Phúc khóc nhiều nhất từ trước đến nay. Phúc rất đồng cảm với tất cả những hoàn cảnh khó khăn của ba gia đình ngày hôm nay ở đây. Và Phúc thấy được là các chị quá giỏi, quá mạnh mẽ khi mà phải gồng gánh trên đôi vai của mình. Bản thân Phúc là đàn ông con trai mà Phúc không thể nào kìm được lòng mình khi mà chứng kiến những cái hoàn cảnh khó khăn tới mức như vậy. Thưa quý vị, chúng tôi đang đứng ở giữa cái không khí oi bức mùa hè của Nghệ An. Gần như là không còn những giọt mồ hôi nào có thể chảy ra trên da của mình bởi vì nó nắng quá. Nhưng những giọt nước mắt vẫn cứ tuôn trào với những khó khăn vô cùng tận trong cuộc sống này của cả ba gia đình. Thưa quý vị, chúng tôi không sợ cái nắng chói chang, cái mùa hè oi bức làm rát da của cái không khí này, mà chúng tôi chỉ sợ cháy lòng, chỉ sợ rát tim mỗi khi mà chúng tôi nghe được những câu chuyện như vậy. Thưa quý vị, số tài khoản của cả ba gia đình đang hiện trên màn hình. Chúng ta hãy chia sẻ một chút gì đó cho cả ba gia đình. Đầu tiên thì Quý Linh sẽ tặng cho mỗi gia đình 5 triệu đồng. Mời cả ba gia đình ở đây các con hãy đứng lại với nhau, xem như chúng ta là những anh em trong một gia đình với nhau. Và ngày hôm nay tại Nghi Lộc, Nghệ An, chúng tôi sẽ cố gắng để hỗ trợ cả ba gia đình thoát được những cái ngặt nghèo trong cuộc sống. Và bây giờ hãy cười lên, hãy mạnh mẽ lên, hãy vui lên nào. Rồi một ngày sẽ tươi sáng thôi. Chúng tôi tin là như vậy. Cảm ơn tình cảm quý vị đã ủng hộ mái ấm gia đình Việt. Còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên của chương trình ngày hôm nay dành cho Xuân Phúc và Đào Văn Anh. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào cuộc nha. Nếu các bạn thực hiện được thử thách đầu tiên này, các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên dành cho cả ba gia đình. Trong vòng 1 phút 30 giây, các bạn làm sao vào bịch được 14 bịch thế này. Đó, bỏ sao buộc y chang gì nha. Thiếu bịch thì có được không? Không, thiếu không được, không chơi thiếu. Thiệt ra đó thì nhìn cái này không phải là khó đối với Vân Anh với Xuân Phúc đâu. Nhưng mà cái áp lực là về thời gian á. Chính xác là như vậy. Nào, kiểm tra đồng hồ cho Quyền Linh đi. Không. Số mấy? Không nhá. Tất cả sẵn sàng. Và bây giờ quyền ưu tiên Vân Anh và Xuân Phúc có giành được hay không? Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. 1 phút 30 giây nhá, nhanh lên. Cố gắng phải thật nhanh. Chậm rồi đó. Chúng ta chỉ chậm một nhịp thôi là chúng ta thua cuộc nha. Chỉ có 1 phút 30 giây thôi. Ôi trời, sao nó chật quá vậy nè. Nhanh lên nào. Nó chật cái gì? Nhanh lên. Anh ơi. Chậm rồi. Nó bị chật. 20 giây rồi mà mới có 1 bịch à. Nhanh lên. Tiếp tục. Sao
chương trình không lấy cái bịch bự hơn xíu vậy? Nhanh lên, nhét nó vào bằng mọi cách, càng nhanh càng tốt. Không biết rằng Vân Anh và Xuân Phúc có vượt qua thử thách của chương trình hay không thưa quý vị. Chúng ta chờ xem nhé. Cố lên nào, cố lên. 50 giây rồi. Nếu mà bỏ vô hết rồi mà chưa buộc thì có sót bịch có được không? Còn 40 giây nữa. Còn 30 giây cuối cùng. Trời ơi, trời ơi. Còn 20 giây để buộc thúc. 15 giây. Nhanh lên. Nhanh lên. Chuẩn bị đếm ngược. 3 2 3. Lên Phúc, lên Phúc ơi. 1. Sao run quá vậy? Trời ơi, lên cái tay của em nè. Là diễn viên mà còn run như vậy thì đừng nói chi là người ngoài. Công việc không khó nha, nhưng mà thực sự rất là áp lực. Bởi vì nếu không giành được quyền ưu tiên thì bản thân mình cảm thấy là mình... Này, tôi ngủ không được, đau lòng, đứt ruột, cắn rứt lương tâm. Trời ơi. Chính vì thế nên chúng tôi luôn luôn nói rằng thời gian là quan trọng nhất. 1 2 3 4 5 6 7. Được rồi. Có bịch nào chưa buộc là thua luôn nha. 8 9 10. Cột rồi đó hả? Buộc chưa? Rồi. 11 12 13. Nào, trong quyền ưu tiên nào, mở ra xem nó là gì. Được giảm 5 kg vải. Chúc mừng cho Vân Anh cùng với Xuân Phúc. Và bây giờ xin mời quý vị đến thử thách dành cho 3 gia đình. Như vậy là chúng ta đã có những lời động viên từ diễn viên Xuân Phúc cũng như là Đào Vân Anh rồi. 3 bạn nhỏ cố gắng nỗ lực lên để chúng ta có thể giành chiến thắng trong cuộc thi ngày hôm nay. Bạn Thảo, Bằng và Lương, chúng ta sẽ đến với lượt thử thách đầu tiên. Nhiệm vụ các bạn là gì? Chúng ta sẽ vượt qua chướng ngại vật và chui qua những cái ống nhựa hoa sen này đến cái cây vải kia, hái vải đem về đây. Chúng ta phải lột vỏ trái vải ra. Chúng ta cân đủ nửa ký vải. Tất cả sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Bây giờ chúng ta kiểm tra đồng hồ. Mời các bạn. Không. Xem nào. Không. Tất cả sẵn sàng. Nào, Đào Vân Anh cùng với Xuân Phúc, chúng ta hãy cổ vũ cho 3 đội chơi chúng tôi. Các bạn sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. 5 4 3 2 1 bắt đầu. Đúng rồi. Không phải là như vậy. Chú qua. Nhanh lên. Chui qua. Cố lên nào. Nhanh lên. Nhanh. Càng nhanh càng tốt. Làm sao mà đủ nửa ký nha các bạn nhé. Cố gắng lên, nhanh lên. Cố lên nào. Nhanh lên. Đội này chưa lột nè. Đội ta lột nhiều lắm rồi. Mình phải lột nhanh lên. Lột nhanh lên. Nửa ký dừng lại nhá. Đội nào nửa ký dừng lại. Chưa. Mới có 300g thôi. Cố gắng dơ lên. Cố lên nào. Cố lên. Nhanh lên. Trời ơi. Nó bẻ luôn cây vải luôn rồi. Đó, các bạn thấy một cuộc thi rất là quyết liệt. Quyết liệt lắm luôn. Nhanh nữa. 350g rồi. Ở đây là 300g rồi. Khoảng 5 trái nữa, nhanh lên. 5 4 trái nữa. Rồi xong. Nhanh lên. Ráng lên nào. Nhanh chút xíu nữa. Nhanh lên, 2 đội còn lại nhanh lên. Chạy thật nhanh. Lột nhanh lên con trai. Rồi, xong. Đội thứ 2 cố gắng nhanh chút xíu nữa con trai. Mau lên. Nhanh lên, trời ơi. Rồi, thật nhanh, nhanh lên cho đủ 500g.
Nhanh mà. 5 trái nữa. Trái nữa. Nhanh. 5 4 3 2 1. Rồi. Một tràng pháo tay dành cho ba đội. Còn bây giờ chúng ta sẽ công bố thời gian của ba đội. Em Lương, chúng ta có 3 phút 15 giây. Nhưng bởi vì chúng ta vi phạm 3 lần, chúng ta mỗi lần cộng 5 giây là chúng ta cộng thêm 15 giây, là chúng ta có 3 phút 30 giây. Thời gian của em Thảo 3 phút 41 giây. Chúng ta vi phạm 2 lần, chúng ta cộng thêm 10 giây là chúng ta có 3 phút 51 giây. Và đội còn lại thành ra thời gian lâu hơn chút, 4 phút 21 giây. Không sao cả, chúng ta vẫn còn lượt thử thách thứ hai, nên đội của Bằng phải cố gắng lên nữa nha. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Xuân Phúc và Đào Vân Anh. Chúng ta đã đến với thử thách đầu tiên của gia đình. Còn bây giờ chúng ta chuẩn bị đến thử thách thứ hai, cũng cần một cái quyền ưu tiên nữa. Nhiệm vụ của Xuân Phúc và Vân Anh như sau. Đây là những quả bóng bàn. Nhiệm vụ Xuân Phúc là đứng đây, Vân Anh cầm cái mẹt này ở đây. Đó. Xuân Phúc sẽ là người chuyển quả bóng bàn này vào cái mẹt đó, nhưng với điều kiện là phải chạm bàn một lần. Đây thí dụ nha, em phải hứng được quả bóng bàn này. Đó. Ôi. Anh hiểu rồi, em hiểu rồi. Hiểu chưa? Dạ. 1 phút 30 giây chúng ta sẽ nhận được 20 quả bóng thì mình chiến thắng nha. Chuẩn bị 3 2 1 bắt đầu. Đó, 1. Hay quá. 2. Không được rồi. Hay lắm. 3 4. Đó, có kinh nghiệm rồi đó. 5. Đúng rồi. 6. Thấy vậy. 7. 7 rồi. Ôi. Trời ơi, lớn dữ vậy. Mới có 7 thôi. 8. 40 giây rồi. 9. 40 giây rồi. 10. 11. 12. Không được rồi. 13. Còn 7 qua nữa. 14. Hay lắm. 15. Còn 5 qua nữa. 16. Còn 20 giây nữa. 5 giây nữa. Ôi. 10 giây. 3. 2 quả nữa. Quả cuối cùng. Quả cuối cùng, cố gắng lên. Yeah. Rồi, chúc mừng. Tuyệt vời. Hay lắm Vân Anh. Em cũng lạng lách trong cuộc sống này, hay lắm. Dạ, nói chung là khi mình có mục đích và mình có quyết tâm mình sẽ làm được. Đúng rồi. Quyền ưu tiên, mở đó nào. 1 2 3. Được giảm 10 quả bóng. Chúc mừng. Như vậy là Vân Anh và Xuân Phúc cũng đã giành được quyền ưu tiên vòng thử thách thứ hai. Còn bây giờ xin mời quý vị đến với thử thách thứ hai để xem ba đội chơi sẽ làm việc gì đây. Xin mời. Thưa quý vị, bây giờ sẽ là vòng thử thách quyết định xem gia đình nào sẽ chiến thắng và gia đình nào sẽ nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng. Gia đình nào nhận được giá trị giải thưởng 20 triệu đồng thưa quý vị. Mỗi gia đình sẽ tham gia một lần thử thách cùng với hai nghệ sĩ, đó là Xuân Phúc và Vân Anh. Nhiệm vụ các bạn rất là đơn giản. Các bạn sẽ lấy bóng đi qua cầu khỉ, vượt qua chướng ngại vật kia, bỏ vào rổ. Đội nào bỏ vào 15 quả bóng trong 15 cái rổ đó trước thời gian thấp nhất thì đội đó có cơ hội sẽ được rút logo của chương trình. Thật ra vòng này các con phải cố gắng nhiều hơn nữa nha. Bây giờ cho nó công bằng đi, ba người quảnh tù xì với nhau. 1 2 3.
Rồi Thắng con muốn thi thứ mấy? Dạ thi đầu ạ. Thi đầu hả? Trời, vẫn thi đầu. Rồi hai này quả tù xì nè, tiếp nào. 2, 3. 2, 3. Rồi con muốn thi thứ mấy? Con thi thứ hai. Thứ hai. Thôi thì mình chấp nhận mình anh lớn mà, mình nhường hai em gái đi em ha. Rồi chuẩn bị. Bây giờ tất cả vào vị trí nào. Kiểm tra đồng hồ cho chú Quyền Linh. 00 ạ. 00. 3, 2, 1, bắt đầu. Đi qua con khỉ. Đúng rồi. Đó. Leo lên lại. Nhanh lên. Qua đi. Đúng rồi, đó. Đi lại. Làm sao lọt vô cái đổ. Không được. Trời ơi, không được rồi. Khó quá. Cố lên. Nào. Vô. Cố lên. Nhanh lên, nhanh lên. Rồi, cho mọi người bước lên tới đây. Mọi người bước lên tới đây. Đúng rồi. Bước lên đây nha. Phút thứ 2, ráng lên. Trời ơi, lên. Lên, lên, bước lên, bước lên, bước lên trên. Lấy nhiều bóng vô, lấy nhiều bóng vô. Rồi, đi đi, đó. Trời ơi. Ủa sao vậy? Ủa? Đó. Bước lên trên. Một bước. Rồi, nhẹ nhàng, khung sát luôn luôn. Đó. Bước sát đây luôn. Lên, lên xíu nữa. Từ từ lên sát nữa. Đó rồi, bỏ đi. Khum xuống con. Khum sát xuống. Khum sát xuống luôn. Rồi. Đi. Nhanh nhất có thể. Cái đổ nào chưa có nha. Đúng rồi. Rổ nào chưa có. Còn một rổ nữa. Trời ơi, cái rổ đỏ kìa. Vô cái rổ đỏ là xong. Vô. Ok, chúc mừng cho đội đầu tiên đã vượt qua áp lực. Còn bây giờ mời đội thứ hai. Đội đầu tiên vượt qua thử thách thế nào thì đội thứ hai vẫn như thế. 2 phút đầu tiên chúng ta đứng ở vạch mức đầu tiên. Khi đến hết 2 phút, Quyền Linh sẽ nhắc các bạn sẽ ưu tiên được bước lên vạch thứ hai giống như gia đình đầu tiên. Và sau 3 phút các bạn sẽ được chọn nhiều bóng nha. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Rồi nhanh lên nào. Cố lên. Nhanh lên Thảo. Nhẹ nhàng. 1. Hay quá. Có 1 thôi, còn 14 qua nữa. Đó. Càng khó bao nhiêu chúng ta càng nỗ lực bấy nhiêu. Không phải khó mà để dừng lại, mà khó để nỗ lực, khó để cố gắng hơn nữa trong cuộc sống này. Trời ơi. Hãy hết cái này rồi chúng ta sẽ. Rồi, bước lên vạch thứ hai. Chúng ta được bước vạch thứ hai nha. Lên vạch thứ hai con. Đúng rồi. Đó. Vạch này gần hơn. Không được luôn. Thôi. 2 trái rồi. Trời ơi. Khó quá. Ôi. Nhẹ thôi Phúc ơi. Chúng ta đang đến với đội thứ hai. Đó là gia đình em Thảo. Nhẹ nhàng thôi. Nhẹ thôi các anh. Trời ơi. Nhẹ nó mới không tưng ra. Sao nó tưng ra hoài vậy? Nhẹ thôi con. Được rồi. Mới có 3 quả thôi. Còn tới 12 quả nữa. Lấy nhiều bóng lên. Có lên. Ráng lên. Cái rổ xa xa trước. Ráng lên. Nhẹ nhàng thôi.
Hay lắm Vân Anh, hay lắm. Hay lắm Vân Anh ơi. Cố gắng nhanh lên. Sát xuống, sâu sâu xuống xíu. Đúng rồi. Hãy lên trên. Thôi thôi. Ráng xíu qua nào, đây nào. Vô đây, vô đây. Ừ, vô luôn. Vô, hay lắm. Ráng vô. Vô. Hay lắm. Một rổ cuối cùng nữa. Một cái này thôi, còn một cái này thôi. Còn cái này thôi nè. Trời ơi. Còn có một rổ một thôi nè. Ráng lên. Trời ơi. Yeah. Chúc mừng cho Gia Đình Thảo. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Thử thách thứ 2 này rất là cam go thưa quý vị. Còn gia đình cuối cùng xin mời gia đình của em Bằng. Bây giờ còn đội cuối cùng đó là đội của em Bằng. Nổi nôn giờ phút vô tư. Đó, sức như em còn chịu không nổi nữa đó. Vân Anh còn nổi không? Dạ em cố gắng. Cố gắng nha. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Đó. Ráng lên nào. Đội thứ 3 phải thi như đội thứ nhất luôn. Nhẹ nhàng. 15 cái rổ bóng. Không được rồi. Thế nào đây? Thế nào đây? Đội nào sẽ là đội dẫn đầu về thời gian đây quý vị? Chưa được rồi. Ráng lên. Sức khỏe cũng có hạn, nhưng mà chúng ta cũng phải thi đấu thôi. Hay lắm. Được rồi Vân Anh, xuất sắc lắm Vân Anh ơi. Nhẹ nhàng. Thôi rồi, đừng có mạnh quá con, mạnh nó bay ra đó. Lấy nhiều bóng lên. Vô. Ráng lên nào. Vô. Được rồi. Cố lên. Không được rồi. Cố lên. Trời ơi. Ráng lên nào. Còn có 2 rổ thôi. Vân Anh hay lắm em, bữa nay em xuất sắc lắm á. Em lọt rất là nhiều rổ luôn. Mới khen chặt lắm hết trơn. Nhìn lên. Còn 2 rổ dễ thôi. Ráng lên. Trời ơi. Trời ơi. 1 rổ cuối cùng. Còn 1 rổ cuối cùng. Rổ cuối cùng. Wow. Tuyệt vời Vân Anh. Em là người hùng của ngày hôm nay đó. Rồi. Như vậy là em Bằng cũng đã vượt qua thử thách của chúng tôi. Chúng ta cho một tràng pháo tay của 3 đội. Và bây giờ mời cả 3 đội ra để công bố kết quả. Như vậy chúng ta đã vượt qua thử thách dành cho cả 3 gia đình. Đến bây giờ chúng ta mới thấy được rằng là thời gian vô cùng quan trọng và những sự nỗ lực cũng vô cùng quan trọng. Những giọt mồ hôi các bạn đổ xuống đất này, đó chính là những cái tình cảm mà các bạn đã dành cho cả 3 gia đình.
Cảm ơn những giọt mồ hôi của Vân Anh, của Xuân Phúc. Bằng một tràng pháo tay thật lớn các bạn. Tôi biết rằng các bạn rất là mệt, có đôi khi các bạn thở không nổi luôn đó, nhưng vì cố gắng nỗ lực để chiến thắng đem về cho mỗi gia đình nên các bạn đã hết sức mình luôn. Cảm ơn các bạn rất nhiều điều đó. Còn bây giờ thì điều gì đến sẽ đến. Chúng ta bắt đầu công bố kết quả, xem đội nào sẽ nhận được 15 triệu, đội nào nhận được 20 triệu và đội nào sẽ bước vào vòng rút logo của chương trình. Sau 2 lượt thử thách, gia đình có số thời gian cao nhất đó là 11 phút 59 giây. Gia đình có thời gian kế tiếp là 11 phút 19 giây. Và gia đình có số thời gian thấp nhất là 9 phút 41 giây. Tôi sẽ công bố gia đình nhận được số tiền thưởng 15 triệu đồng. Đó chính là gia đình của em Thảo. Hôm nay chị sẽ nhận được 15 triệu đồng. Chị cảm nhận thế nào? Rất vui ạ, vì có số tiền lớn để cho mẹ con có thể sửa sáng lại được cái mái nhà. Thì gia đình xin cảm ơn chương trình, cảm ơn anh Quyền Linh và hai nghệ sĩ khách mời và các tình nguyện viên ủng hộ cho gia đình được số tiền. Thảo ơi, con có tiếc không Thảo? Dạ con. Tiếc hả? Giá như mình được làm lại thì con sẽ làm như thế nào? Dạ cố gắng hơn. Cố gắng hơn nữa. Chú Linh tặng thêm 5 triệu nữa là gia đình con có 20 triệu trong ngày hôm nay. Hy vọng 20 triệu đó chúng ta có thể đủ để vượt qua những khó khăn ngặt nghèo lúc này. Và mong rằng mọi điều tốt đẹp sẽ đến với gia đình con. Và chúc mừng gia đình em Thảo hôm nay có tổng cộng số tiền là 20 triệu đồng. Và gia đình nhận được 20 triệu đó là gia đình của em Lương hay là em Bằng? Gia đình về nhì 11 phút 19 giây thuộc về gia đình của em Bằng. Như vậy là chúc mừng gia đình của em Lương. Gia đình em Lương là có thời gian 9 phút 41 giây. Với thời gian đầu tiên thì gia đình em cũng là gia đình chiến thắng thời gian thấp nhất. Và thử thách thứ hai thì gia đình em cũng là thời gian thấp nhất. Đây là một sự thử thách công bằng, quý vị có thấy như vậy không ạ? Chị sẽ nhận được giải thưởng là 20 triệu đồng. Chị thấy thế nào? Thật sự thì mẹ con rất là xúc động và cũng cảm ơn chương trình, cảm ơn hai nghệ sĩ đã giúp cháu trong trò chơi để có được cái kết quả như thế này. Thì được cái số tiền này thì cũng là một cái nguồn động viên rất là lớn để cho hai mẹ con, để cho Bằng có thể là tiếp tục chương trình học của mình cũng như là em của Bằng. Chị có mơ ước rằng chúng ta có 10 triệu để làm vốn nuôi Tầm. Bây giờ mình có 20 triệu, Quyền Linh sẽ tặng thêm 5 triệu nữa là 25 triệu. 10 triệu làm vốn, 15 triệu còn lại để dành có thể làm học bổng cho em Bằng để bước vào giảng đường đại học chị ha. Bằng thấy sao Bằng? Dạ, con cảm thấy rất là biết ơn và con xin cảm ơn chú Quyền Linh và chương trình đã hỗ trợ cho gia đình con. Chú nghĩ rằng con phải nói một lời nào đó cảm ơn mẹ của con trong giây phút này đi. Dạ, con cảm ơn mẹ đã luôn ở bên chăm sóc và bảo vệ và nuôi dưỡng con. Con nữa là con sẽ luôn cố gắng chăm ngoan học giỏi và luôn là một đứa con ngoan ngoãn với mẹ. Mẹ không còn vòng tay của bố nữa thì vòng tay của con chính là động viên đối với mẹ mình đó con. Chú nghĩ rằng chính con là tinh thần, là động lực của mẹ để mẹ có thể vượt qua những khó khăn. Chúc cho chị mạnh khỏe để nuôi con khôn lớn. Chúc cho bước đường vào giảng đường đại học của Bằng sẽ bằng phẳng hơn Bằng nhé. Cố lên con. Mình là người có thời gian thấp nhất sẽ bước vào rút logo. Rồi, con gái nè, con muốn nói gì trong giờ phút này? Con rất vui ạ. Con cũng cảm ơn chú Quyền Linh với cô Vân Anh với chú Phúc. Nếu như bây giờ có một số tiền thì con nghĩ rằng mẹ con sẽ làm gì?
Dạ, thưa chú là nếu mà có một số tiền thì con nghĩ là mẹ sẽ sửa nhà. Và ngay bây giờ sau khi kết thúc chương trình, chú sẽ đưa cả nhà con để đi chọn đồ, làm cái nhà vệ sinh cho riêng con và gia đình nha. Hy vọng sắp tới thì 6 người trong gia đình sẽ có một cái nhà vệ sinh để chúng ta khỏi lo điều đó nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ theo chân gia đình của em Lương đến với vòng thử thách rút logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Xin chúc mừng gia đình em Lương đã đến với vòng đặc biệt của Mái Ấm Gia Đình Việt. Trước mắt chúng ta là rất nhiều logo, có 8 logo Mái Ấm Gia Đình Việt. Tùy theo cái sự may mắn của mình mà mình rút ra được mấy logo thôi và bao nhiêu tiền thôi. Nhiệm vụ của hai nghệ sĩ cùng với em Lương bây giờ là chúng ta sẽ làm sao đem tất cả cái hộp quà đó về trên bàn này ghép thành một chữ, đó là chữ Nghi Long. Nghi Long là xã mà chúng ta đang có mặt, xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An. Và để đem được những cái hộp quà đó về bàn này với chữ Nghi Long đó, các bạn không phải thể lấy mà chúng ta phải dùng cái quả bóng bắn cho nó rơi xuống đất để chúng ta lấy về. Chúng ta sẽ cầm hai cái cây này, cầm cái bóng di chuyển qua các chướng ngại vật. Chúng ta dùng cái ná này và bắn cái bóng làm sao mà ngã tất cả những hộp quà xuống. Nếu như chúng ta hoàn được trong vòng 1 phút 30 giây, chúng ta sẽ nhận được 8 bản logo. Nếu chúng ta hoàn thành trong vòng 2 phút, chúng ta nhận được 6 bản logo. Nếu chúng ta hoàn thành trong vòng 3 phút, chúng ta nhận được 4 bản logo. Chúng ta hoàn thành trong vòng 3 phút trở lên, chúng ta chỉ có 2 bản logo thôi. Và nếu chúng ta hoàn thành trong vòng 10 phút, chúng ta được 1 bản logo. Nếu chúng ta vượt qua 10 phút, chúng ta không có bản logo nào hết, xem như là mình về tay không. Đó, điều này hết sức là nguy hiểm. Vì ngày hôm nay chúng ta đến đây mà không đạt được một cái bản logo nào thì rất là buồn, rất là đáng tiếc ha. Chính vì thế nên đến vòng này chúng ta vẫn phải nỗ lực nữa nha. Quý vị hãy cùng theo dõi với chúng tôi nha. Số mấy à? Không. Chuẩn bị. Tất cả cùng đếm. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh lên, xuất phát. Xuất phát nhanh lên. Chúng ta lẹ lên, càng nhanh càng tốt. Đây là cơ hội để chúng ta có nhiều tiền. Mạnh lên con. Đúng rồi, đây là cơ hội để có tiền đây. Không được rồi, cố gắng nào. Đào Vân Anh, bắt phát bắt trúng. Nhanh lên. Không được rồi, về lấy bánh khác. Vô, đem về được rồi. Đó, ráng lên Vân Anh. Này khó với em quá anh Linh ơi. Khó quá hả? Lâu vậy. Cố lên Phúc ơi. Trời ơi, cố lên nào. Nhanh lên. Bắn. Nhanh lên. Trời ơi. Trời ơi. Cố gắng nào. Vô. Bắt cái kia kìa. Trời ơi. Nhanh lên. Trời. Gắng lên. Vô. Có cái cuối cùng. Vô. Đem về, vô lên, đem về. Vô lên, xếp đi. Để sát vô. Bây giờ chúng ta đã thấy được
Thưa quý vị, như vậy là đồng hồ đã dừng lại mấy phút à? 4 phút 10 giây. Bây giờ thì gia đình của em Lương đã nhận được 2 logo của mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình, mái ấm gia đình yêu thiêng liêng. Chúc mừng gia đình em Lương. Có thể nói ngày hôm nay tôi nghĩ rằng khán giả truyền hình cũng như khán giả đang có mặt tại trường quay rất là vui. Hôm nay thì mái ấm gia đình Việt sẽ mời chị chọn 2 logo để xem sự may mắn của gia đình như thế nào. Đầu tiên, mời chị chọn logo nào? Dạ, em chọn ô số 8 ạ. Ô số 8. Mời chị qua đây, chúng ta thử xem với logo đầu tiên mình sẽ có bao nhiêu tiền đây. Rút từ từ ra nào, từ từ ra, bình tĩnh. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất. Số mấy? Rút ra 25 triệu đồng. Wow. Chúc mừng chị. 25 triệu đồng đầu tiên. Trời ơi, may mắn quá. Chúng ta còn một logo nữa. Rồi theo con thì chọn số mấy nè? Dạ thưa chủ là con chọn số 5 ạ. Số 5. Lương số mấy Lương? Dạ số 5 luôn ạ. Số 5 luôn. Chị có đồng ý với mọi người số 5 không? Dạ có ạ. Có số 5. Rồi chúng ta mở số 5. Nào mời cả nhà qua đây. Chúng ta sẽ cùng rút bảng số 5. Tôn Hoa Sen, mái ấm gia đình Việt. Một số 5 và số cuối là số 3. 35 thưa quý vị. 35 cộng 25 là mình có nhiêu tiền chị? 60 ạ. 60 triệu đồng. Chúc mừng gia đình chị. Hôm nay gia đình của em Lương có số tiền là 65 triệu đồng. Chúc mừng. Anh Linh cho em xin có đôi lời. Những cái chia sẻ, những cái cảm xúc thì từ đầu chương trình thì Vân Anh cũng đã chia sẻ với tất cả các gia đình của chúng ta ở đây. Và ở giây phút cuối này thì Vân Anh cũng xin gửi lời chúc mừng đến gia đình của mình. Vân Anh cũng xin góp một chút xíu cái gọi là món quà nhỏ của mình, của ít lòng nhiều. Mong rằng là đây là món quà cũng sẽ chia sẻ được phần nào những cái khó khăn trong cái giai đoạn khó khăn này với cả 3 gia đình của chúng ta ngày hôm nay ạ. Rồi, cảm ơn Vân Anh rất là nhiều. Cũng rất là cảm ơn chương trình cũng như là bà con hôm nay đã tới đây để cùng ủng hộ với 3 gia đình. Và Phúc cũng sẽ xin chia sẻ cái tấm lòng của mình dành cho các gia đình và sẽ nhờ chương trình gửi cái phần quà này của mình dành cho cả 3 gia đình. Và chúc cả 3 gia đình sau chương trình này sẽ có thêm một cái động lực nắm tay nhau vượt qua những khó khăn trong cuộc sống và sẽ có một cái tương lai tốt đẹp hơn ạ. Cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ Quyền Linh xin mời cả 3 gia đình ta lên sân khấu để nhận quà của chương trình. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình yêu thiêng. Thưa quý vị, chúng ta vừa kiến ấm gia đình Việt. Tất cả mọi khó khăn rồi sẽ trôi qua. Ngày hôm nay thì chúng tôi cũng đã cố gắng hỗ trợ cả 3 gia đình để giảm bớt những khó khăn đó. Và hy vọng là 3 gia đình bắt đầu từ ngày hôm nay chúng ta sẽ bước sang một trang mới. Chúc mừng cả 3 gia đình. Đầu tiên xin mời gia đình nhận được 15 triệu đồng. Mời Xuân Phúc. Em xin gửi chị và hai cháu. Có phần thưởng này thì em cũng xin chúc chị và hai cháu sẽ có thêm cái động lực trong cuộc sống và chúc cả nhà mình sẽ luôn luôn yêu thương, đùm bọc lẫn nhau và chúc cả nhà sẽ có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Chúc mừng gia đình chị. Xin mời gia đình thứ hai. Vân Anh xin gửi món quà 20 triệu đồng của chương trình gửi đến gia đình mình. Tất cả mọi tương lai vui vẻ nhất, hạnh phúc nhất, tươi đẹp nhất đang chờ chúng ta ở phía trước. Và gia đình nhận được giá trị giải thưởng 60 triệu đồng. Chúng tôi xin trân trọng kính mời anh Hồ Xuân Sĩ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Sen Nghệ An sẽ trao 60 triệu cho gia đình của em Lương. Em xin đại diện tập đoàn Hoa Sen ở
Nghệ An này em xin trao cho gia đình món quà trị giá là 60 triệu. Hy vọng là với món quà này thì sẽ chia sẻ bớt cái khó khăn của gia đình chị, và chị có một số vốn để tiếp tục đầu tư và làm ăn, và mong chị là tiếp tục cố gắng để nuôi dạy các em thật tốt. Chúc mừng gia đình chị. Linh sẽ tặng thêm 5 triệu nữa để giúp 5 cô gái sẽ có thêm nhiều niềm vui nữa. Như vậy là ngày hôm nay chị có 65 triệu đồng. Chúc mừng gia đình chị. Bây giờ xin mời Vân Anh cùng với Xuân Phúc, chúng ta sẽ tặng quà cho cả ba gia đình. Chúng ta vừa đến với những niềm vui từ chương trình Mái ấm gia đình Việt. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Bond thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sơn Home. Chương trình phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sơn Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, Việt Nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.